Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách enable API versioning sử dụng Path Parameter với Stream Framework version 7 trở đi các bạn nhé. Để làm ví dụ cho cái video này thì mình đã tạo mới một cái Spring Boot project. Mình sử dụng cái Spring Boot version là 4.0.0 support cho Spring Framework 7. Và mình cũng khai báo sử dụng cái starter web để hiện thực các cái full API. Ở đây thì mình cũng có một cái controller định nghĩa một cái endpoint với thông tin version được định nghĩa trong cái path parameter. Như các bạn thấy, để enable cái API versioning sử dụng path parameter, các bạn chúng ta cũng sẽ có hai cách tương tự như khi sử dụng request header. Đó là chúng ta có thể implement cái web MVC configure và Opera lại cái phương thức API configure API versioning, hoặc là chúng ta cũng có thể sử dụng một số cái Spring Boot property. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cả hai cách luôn. Đầu tiên với cái cách implement cái interface web MVC configure thì mình cũng sẽ tạo mới một cái class là web config, implement cái interface là web MVC configure, cũng annotate cái class này với annotation là configuration của Spring. Mình sẽ override lại cái công thức là configure API versioning. Để enable cho path parameter thì chúng ta sẽ gọi phương thức use path segment của cái class API version configure này. Giá trị của cái tham số mà chúng ta cần truyền vô cái phương thức use path segment, nó là cái segment chứa thông tin về version của cái API. Ví dụ như API của các bạn có cái định dạng là ví dụ như là version ở đây version 1.0.0 user cái gì đi, thì cái giá trị của segment nó sẽ là một là không. Còn nếu mà cái API của các bạn nó có cái endpoint ví dụ như là API rồi mới tới version 1.0.0 rồi mới tới user, thì cái thông tin của cái version, cái segment nó sẽ có giá trị là một. Cái segment nó sẽ được phân chia giữa các cái dấu cái dấu sẹt này. Ở đây là nó ở đầu, nó là nếu mà mình phân chia các cái dấu sẹt này ra thì cái segment này sẽ có vị trí là không. Còn nếu cho cái endpoint này thì vị trí của cái thông tin version nó sẽ là một. Nên cho cái ví dụ này thì mình đang để thông tin version nó nằm ở đầu, nên mình sẽ configure cái giá trị cho cái phương thức view path segment này là không. Rồi mình cũng sẽ gọi cái phương thức set default version để định nghĩa version cho những cái endpoint mà chúng ta không có định nghĩa version. Đó. Thì ở đây chúng ta có thể extract ra cái thông tin version, bởi vì chúng ta đã định nghĩa cái thông tin version ở đầu, thì chúng ta có thể định nghĩa một cái request mapping ở trên đầu cái class với cái start với cái thông tin là thông tin version. Thì ở đây mình sẽ định nghĩa nó là v, và thông tin version nó sẽ là một cái biến là version. Và ở đây chúng ta sẽ không cần phải định nghĩa thông tin version nữa. Thì ở đây cái endpoint hello này, cái hello này nó sẽ
nó sẽ bắt đầu với cái thông tin version trước, xong nó mới tới cái hello. Thì lúc này khi mà mình chạy cái version cái ứng dụng này á, và request tới cái endpoint là version 1.0.0 sạc hello, thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, bởi vì ở đây chúng ta không có định nghĩa cái thông tin version cho cái endpoint này, nên mặc định nó sẽ lấy cái version mà chúng ta config ở đây để gắn cho cái endpoint. Nếu bây giờ mình định nghĩa thêm một cái version khác của cái endpoint hello, và mình truyền cái ví dụ ở đây mình định nghĩa cái version là 1.10 đi. Sau đó mình sẽ sử dụng cái attribute là version của cái trong cái annotation get mapping, và mình định nghĩa cái giá trị của version là 1.1.0. Thì mình đã định nghĩa cái version cho cái endpoint này là 1.1.0. Với các bạn, đây là cho annotation get mapping. Cho các cái annotation khác như là post mapping hay là put mapping, các bạn cũng có thể sử dụng cái attribute version này để định nghĩa cho thông tin version của các cái endpoint đó. Ở đây thì mình định nghĩa thêm, mình đã định nghĩa cái 1.1.0 cho cái endpoint hello, thì mình sẽ thêm cái tag để mình phân biệt giữa cái endpoint ở trên này. Bây giờ nếu mình chạy lại cái ứng dụng và mình request tới cái endpoint là 1.0 thì nó kết quả vẫn như cũ. Nhưng mà nếu mà này là 1.1.1 version 1.1.1 hello thì nó sẽ gọi tới cái endpoint này. Tương tự như khi chúng ta hiện thực cho hiện thực API versioning cho request header. Đó. Thì tương tự như khi hiện thực cho sử dụng request header thì các bạn cũng có thể sử dụng cái Spring Boot property. Ví dụ như đây sẽ là string MVC nè, MVC API version nè. Chúng ta sẽ sử dụng cái property là string MVC API version new path segment, và cái segment trong cái ví dụ của mình sẽ là 0. Và cho default version thì chúng ta cũng tương tự, có làm tương tự, đây là 1.0.0. Đó. Thì chạy lại ví dụ thì các bạn cũng sẽ thấy những kết quả nó tương tự. Đó, này là cho 1.1.0 và này cho 1.0.0 nó cũng tương tự. Như vậy là trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách enable API versioning sử dụng batch parameter. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.